Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục Tử vi sức khỏe trên website mạng y tế.vn. Năm 2018 của Bạch Dương, bữa tiệc đầy hương sắc. Tử vi cung Bạch Dương 2018 có nhiều xáo động. Vận thế đầu năm không được thuận lợi. Giữa năm mọi việc trơn tru, trong khi cuối năm lại có nhiều biến động. Mặc dù năm 2018 của Bạch Dương vận thế thăng trầm, nhưng không thể phủ nhận rằng đó là trải nghiệm để tầm nhìn của bạn được mở rộng. Bạn thấy yêu cuộc sống và có cách sống tích cực hơn. 1. Tổng quan tử vi cung Bạch Dương 2018. Tử vi cung Bạch Dương năm 2018 có nhiều xáo động. Vận thế đầu năm không được thuận lợi. Giữa năm mọi việc trơn tru, trong khi cuối năm lại có nhiều biến động. Mặc dù năm nay vận thế thăng trầm, nhưng không thể phủ nhận rằng đó là trải nghiệm để tầm nhìn của bạn được mở rộng. Bạn thấy yêu cuộc sống và có cách sống tích cực hơn. Do ảnh hưởng của sao Kim, cung hoàng đạo này có nhu cầu tiêu pha rất lớn vì bạn đề cao sự hưởng thụ vật chất, hào phóng chi tiêu, vì thế đây là nguyên nhân bị thâm hụt ngân sách. May mắn thay, năm nay Bạch Dương theo đuổi sự nghiệp một cách tham vọng. Bạn luôn muốn tạo sự khác biệt, nhờ đó thúc đẩy sự phát triển sự nghiệp của Bạch Dương. Do đó thu nhập của bạn cũng được cải thiện hơn. Tuy nhiên, khi công việc có biến chuyển tốt đẹp, cũng là lúc có những biểu hiện không tốt về sức khỏe. Tình trạng thể chất không tốt. Nguyên nhân có thể do công việc quá bận rộn, mặc dù không đủ thời gian cân bằng, nhưng không nên để tình trạng này kéo dài quá lâu, mà nên dành thời gian để nghỉ ngơi và tập thể dục đúng cách. Năm 2018 của Bạch Dương, chuyện tình cảm trong tháng 3 khả quan nhất. Bạn có những trải nghiệm vô cùng ngọt ngào của tình yêu. Và nếu độc thân thì cơ hội cao sẽ tìm thấy một nửa yêu thương trong thời điểm này. Còn lại hầu hết thời gian thì có quá nhiều vấn đề ngăn cản chuyện tình cảm có thể lạnh nhạt, tệ thì dẫn đến chia ly do cảm giác thiếu tin tưởng nhau. Để cải thiện tình hình, cung Bạch Dương và đối phương nên chia sẻ nhiều hơn để thấu hiểu nhu cầu của nhau. Điều đáng nói là từ tháng 5 đến tháng 8, 9 và 11, khả năng giao tiếp của bạn được nâng cao. Bạn có thể sử dụng khéo léo lợi thế để đạt được một cuộc trao đổi thú vị. Nhờ sự hỗ trợ của sao Hỏa, bạn sẽ rất hạnh phúc khi giao tiếp với người khác, học cách hòa nhập vào cộng đồng mới. Đó là mối quan hệ quan trọng. Năm mới, Bạch Dương có cách nhìn nhận mới về các vấn đề, không bị ảnh hưởng quá nhiều bằng lối mòn trong suy nghĩ trước kia. Bạch Dương sẵn sàng tâm lý để đối mặt với một số sự cố khiến bạn lo lắng. Bạn nên học cách trau dồi tính kiên nhẫn và tin tưởng vào khả năng của mình. 2. Tử vi cung Bạch Dương 2018 phương diện công việc. Tiếp nối tử vi năm 2017, tử vi năm 2018 của Bạch Dương. Mặc dù là người đam mê và hết mình, nhưng Bạch Dương khó tránh những biến động rất lớn trong công việc do sao Thủy nghịch hành. Năm nay vận thế của cung Bạch Dương khá tốt, nhưng vẫn khó tránh được rủi ro và những tác động khách quan mang tính bất khả kháng từ bên ngoài. Những rắc rối sẽ xuất hiện vào cuối tháng 3, đầu tháng 4, theo lịch vạn niên, mang lại những tác động tiêu cực, chẳng hạn như làm cho bạn suy nghĩ nhầm lẫn trong việc đánh giá vấn đề. Hậu quả là bạn phải mất nhiều thời gian để điều chỉnh kế hoạch, tháo gỡ vấn đề. Có những người bạn không nghĩ tới bất ngờ xuất hiện đòi khiếu nại. Khách hàng đột nhiên đề nghị chấm dứt hợp đồng, vân vân. Giai đoạn này rất dễ mắc sai lầm trong công việc. Nếu có những quyết định quan trọng, đặc biệt là liên quan tới sổ sách, nên hết sức cẩn thận. Nửa cuối tháng 4, sẽ không còn sao Thủy nghịch hành. Nhờ đó tình trạng hỗn loạn trong công việc dần được dẹp bỏ. Nhờ đó bạn sẽ có sự sáng tạo không giới hạn với nhiều ý tưởng mới, mà rất nhiều đối thủ cạnh tranh không có. Vì thế, nên tập trung tận dụng lợi thế để phát triển kinh doanh. Đặc biệt là những lĩnh vực liên quan nhiều đến sự sáng tạo. Nhờ sự trợ giúp của sao Hỏa nên tháng 5, 8 và 9, sự nghiệp của Bạch Dương vô cùng may mắn và thịnh vượng nhất trong năm. Sao Hỏa mang lại cho bạn nguồn năng lượng mạnh mẽ, khơi dậy ham muốn quyền lực trong bạn. Và trong thời gian 3 tháng này, bạn làm việc với niềm đam mê, nhiệt huyết. Tại thời điểm này, nên thử thách bản thân với những điều mới mẻ.
Vì tuy thay đổi này đi kèm với rủi ro, nhưng ẩn sau đó là những điều tốt đẹp. Hơn nữa, nhờ sự hỗ trợ của sao hỏa, bạn có nhiều khả năng để thành công. Nhưng khi bước vào tháng 11, sao Thiên Vương trở về gây ra điều bất ổn tại nơi làm việc. Bạn tốn rất nhiều thời gian, công sức cho những tháng cuối năm. Nhưng nếu tập trung, bạn vẫn có thể gặt hái kết quả tốt, đừng nản chí. Dù thời điểm cuối và đầu năm, lợi nhuận không nhiều, nhưng đây là giai đoạn giúp bạn tích lũy được những kinh nghiệm sống quý giá. 3. Tử vi cung Bạch Dương 2018 tình hình học tập. Mật ngữ 12 chòm sao. Nửa năm đầu, tình hình học tập của Bạch Dương yếu kém, bởi ảnh hưởng của sao thủy nghịch hành, dẫn đến sự nhầm lẫn trong tư duy, thường sơ suất gây lỗi lầm dẫn đến kết quả không như mong đợi. Chuyện học tập không được ổn định do nhiều yếu tố, bao gồm cả chuyện tình cảm gây phiền nhiễu, tâm trạng bất an không thể tập trung vào học tập. Thậm chí nếu bạn tự hứa phải nghiêm túc trong việc học tập, thì suy nghĩ này cũng nhanh chóng trôi đi vì chứng nhức đầu xuất hiện thường xuyên. Năm 2018 của Bạch Dương, thời điểm 6 tháng cuối năm, Bạch Dương ít chịu ảnh hưởng của sao thủy nghịch hơn nên việc học tập ngày càng tốt lên. Kỹ năng giao tiếp và kỹ năng tư duy, phân tích cũng như việc học tập được cải thiện đáng kể. Có thể dễ dàng làm chủ tất cả các loại kiến thức, kết quả học tập được cải thiện. Thời gian từ giữa đến cuối năm 2018. Do sao hỏa tác động mang tới nhiều áp lực trong việc học tập. Mặc dù vào thời điểm này có sự giúp đỡ tích cực của sao mộc, nhưng không thể lấn át sao hỏa, vì vậy con đường học vấn cuối năm của Bạch Dương không mấy suôn sẻ. Trong thời gian này, nhiệm vụ học tập rất nặng nề, kiến thức phân mảnh rời rạc. Ngoài ra còn có thể đối mặt với việc chuyển lớp, đổi giáo viên, vì vậy rất khó để thích ứng, Bạch Dương cần phải chủ động điều chỉnh để thay đổi. 4. Tử vi cung Bạch Dương 2018 tình hình tài chính. Xem tử vi cung Bạch Dương năm 2018. Những tháng đầu năm, nhờ sự tác động của sao hỏa, Bạch Dương rất thuận lợi trong việc kiếm tiền, tăng thu nhập. Đây là thời điểm tốt cho những ai thích đầu tư để kiếm thêm. Nhưng không có nghĩa là đổ hết tiền bạc vào thương vụ này. Mà đây chỉ là cơ hội kiếm tiền nhanh chóng, chứ không phải là lộ trình lâu dài. 3 tháng sau đó, sao Kim trở lại hỗ trợ cho bạn tăng doanh thu và tiền bạc một cách nhanh chóng. Sao Kim cũng thể hiện cho sự hưởng thụ. Và đây là lý do giải thích tại sao bạn vung tiền không tiếc tay cho việc mua nội thất cao cấp, đồ trang sức hoặc làm đẹp, đi du lịch. Những tháng này chủ yếu là ăn uống và nghỉ ngơi ở những nơi sang trọng. Tháng 4 xuất hiện sao thủy nghịch hành nên những may mắn hồi đầu năm từ nay chấm dứt. Thời điểm này tốt hơn hết là không nên vay mượn, mà tự mình xử lý vấn đề, nếu không kẻ xấu sẽ có cơ hội ra tay hãm hại bạn. Lúc này nên tập trung giải quyết những tranh chấp về lợi ích, nhưng không được ích kỷ hại nhân, mọi việc nên giải quyết một cách hài hòa nhất có thể. Giữa năm những vấn đề trên lần lượt được giải quyết, và thoát khỏi tình thế rối ren một cách nhẹ nhõm. Kết thúc giai đoạn khó khăn, khi bạn có cơ hội tham gia những dự án có lợi nhuận cao, tiền gửi ngân hàng tăng đáng kể. Cuối năm là thời điểm xử lý những khoản nợ khó đòi, giải quyết nợ nần và những vấn đề còn tồn đọng. Tổng kết cả năm, Bạch Dương có nguồn thu đáng kể, khiến bạn thở phào nhẹ nhõm sau một năm đầy biến động. 5. Tử vi cung Bạch Dương 2018 chuyện tình cảm. Bói tình yêu 12 cung Hoàng đạo. Tháng 3, sao Kim chúa tể của tình yêu, mang lại sự may mắn trong tình yêu cho Bạch Dương. Thời điểm này tự Bạch Dương sẽ tỏa ra ánh sáng lấp lánh quyến rũ để thu hút người khác phái. Bạn không cần ăn mặc nổi bật hay tỏ ra quan tâm tới những cơ hội, nhân duyên vẫn cứ thế xuất hiện. Tháng 5 và 6 là thời gian tốt nhất cho tình yêu. Vì vậy, nếu đang độc thân, Bạch Dương có thể chủ động, trực tiếp bày tỏ tình cảm mình, cơ hội thành công sẽ rất cao. Với những ai đã có đôi có lứa thì tình yêu sẽ rất ngọt ngào. Cuộc sống gia đình viên mãn. Bạn không phải lo lắng về nửa kia, bởi vì sự nhiệt huyết của bạn luôn mang lại cảm giác an toàn, hài hòa cho tình yêu. Tuy nhiên, từ tháng 7 đến tháng 9 lại là sự xuất hiện của những nỗi buồn và không ít cảm giác đau khổ. Tại thời điểm này, Bạch Dương phải đối mặt với những cảm xúc chưa đầy đủ.
không rõ ràng, và lần này hai người rất dễ cãi cọ. Mâu thuẫn, có đôi còn có thể chia tay, mang lại cảm giác tổn thương vô cùng. Cuối năm, sao hỏa xuất hiện kích thích khát vọng của bạn, và những vết thương dần được hồi phục, tất cả những đau đớn dần tiêu tan. Mặc dù tình yêu chưa thực sự tốt, nhưng bạn đã dũng cảm hơn đối mặt với thời gian vừa qua. Sẵn sàng đón nhận những điều mới mẻ trong cuộc sống. 6. Tử vi cung Bạch Dương 2018 tình hình sức khỏe. Xem tử vi năm 2018 của Bạch Dương. Về phương diện sức khỏe, khoảng thời gian từ tháng 1 đến tháng 3, nguy cơ xảy ra tai nạn trên đường khi đi làm việc, trên đường về nhà hoặc đi du lịch khá cao. Vì thế, khi lái xe, Bạch Dương đặc biệt lưu ý đến vấn đề an toàn giao thông. Chớ điều khiển xe quá nhanh kẻo gây tai nạn. Giữa năm, do công việc quá bận rộn nên sức khỏe có dấu hiệu đi xuống. Phải chú ý đảm bảo giấc ngủ, tập thể dục để duy trì năng lượng đầy đủ để sáng suốt hơn trong việc giải quyết công việc. Đối với ai thường phải di chuyển do công việc, đi tàu xe nhiều gây mệt mỏi, thay đổi thời tiết cũng gây ảnh hưởng không nhỏ tới sức khỏe. Thời điểm cuối năm với sự xuất hiện của sao hỏa, Bạch Dương có thể tạm thời nghỉ ngơi. Nhờ đó tình trạng sức khỏe đã được cải thiện rõ rệt. Nên điều chỉnh tốc độ làm việc và nghiên cứu để giảm thiểu tác hại gây ra bởi sự căng thẳng. Tuy nhiên, với tác động của sao hỏa, bạn dễ cáu kỉnh, nóng giận hơn với những điều không vừa ý. Từ tháng 7 đến tháng 9 là giai đoạn rất dễ xảy ra tai nạn. Khi nào có cảm giác an toàn và thực sự tự tin mới nên ra ngoài. Thời gian này, cẩn thận kẻo tổn thương do đao kiếm, bị động vật tấn công hoặc dễ là đối tượng mà bọn tội phạm nhòm ngó. Ngoài ra, việc Bạch Dương hành động rất bốc đồng tùy tiện, dễ gây gổ, cãi vã, làm tổn thương người khác. Trong giao tiếp, nên chú ý điềm tĩnh, giữ vững lập trường, ăn nói khiêm tốn để giữ hòa khí, tránh chuyện rắc rối xảy ra. 7. Tử vi cung Bạch Dương 2018 theo từng tháng. Tháng 1, Bạch Dương đang trong tình trạng bất ổn. Bạn sẽ cảm thấy áp lực và dễ gây ra sự nhầm lẫn bởi cảm giác thiếu an toàn. Bạn dễ có những quyết định đầu tư sai. Vì thế nên tránh các khoản đầu tư rủi ro cao trong giai đoạn này. Cuối tháng, bạn cần phải cẩn thận. Có thể có thiếu sót rất lớn trong công việc vì sự cầu thả. Nếu không tháng sau bạn mất rất nhiều thời gian để điều chỉnh lại. Tháng 2, nhờ mặt trời, sao thủy và sao kim tương trợ nên công việc, sự nghiệp và tình yêu của Bạch Dương toàn là tin vui. Nhưng trong tháng này, đặc biệt chú ý đến các mối quan hệ và tình trạng sức khỏe. Có khả năng gây xung đột vì thái độ mơ mộng, không đủ kiểm soát tình hình thực tế của bạn. Cơ thể lúc nóng lúc lạnh, dễ ốm nên bạn cần nghỉ ngơi nhiều hơn. Một số vấn đề cần được nhìn nhận một cách tích cực. Nếu không bạn sẽ cảm thấy áp lực mỗi ngày một lớn hơn. Tháng 3, năm 2018 của Bạch Dương, công việc tháng này của Bạch Dương có sự hỗ trợ từ nhiều hướng. Sự gắn kết, tinh thần đồng đội và sự thấu hiểu. Tình cảm đồng nghiệp như gia đình khiến cho công việc thuận lợi hơn. Tình duyên tháng này của bạn có nhiều thay đổi tích cực. Nếu độc thân có cơ hội để gặp gỡ đối tượng phù hợp để kết duyên. Gần như bạn không phải lo lắng vì vấn đề tiền bạc. Lợi nhuận cao từ các quỹ đầu tư đổ về. Buôn may bán đắt, động tới việc gì cũng có những nguồn lực cần thiết tương trợ. Tháng 4, về tổng thể, tháng này của Bạch Dương không được suôn sẻ, trôi chảy như tháng 3 nhưng sẽ không có những thay đổi bất ngờ. Trong công việc, những dự án lớn phải kiên nhẫn, thực hiện từng bước một. Mặc dù hiệu quả thấp nhưng có thể đảm bảo không xảy ra những lỗi nhỏ đáng tiếc. Ngoài ra, nên kiệm lời, không nên phát ngôn những gì mình không rõ tránh vạ miệng tổn thương người khác. Về tài chính, nên đầu tư thời gian học hỏi thêm cách đánh giá tình hình. Không nên hoàn toàn dựa vào lời khuyên của ai đó mà bỏ tiền vào. Trong tình cảm, một nửa của Bạch Dương rất nhạy cảm vì những nhận xét vô tình của bạn dẫn đến nổi nóng. Cáu kỉnh, nên thẳng thắn tìm hiểu để tránh hiểu nhầm. Tháng 5, chuyện tình cảm trong tháng này của cung Bạch Dương có nhiều cơ hội rộng mở. Nhưng tốt nhất nên ở trong giai đoạn tìm hiểu nhau. Không nên vội vàng quá. Vì cần phải cân nhắc nhiều hơn khi quyết định yêu hay gắn kết cuộc đời mình với một ai đó.
Bên cạnh đó, không chỉ Bạch Dương mà hầu hết mọi người trong gia đình gặp vấn đề về tài chính. Tiền bạc, từ đó gây không khí căng thẳng trong nhà. Dễ dàng xuất hiện những mâu thuẫn giữa các thành viên. Bạn nên chuẩn bị tâm lý cho những sóng gió sắp ập tới. Tháng 6, trong công việc, Bạch Dương được kết hợp với người phù hợp, nên sự hung hăng, thích thể hiện của bạn được kìm nén bớt. Nhờ đó, công việc trở nên thuận lợi hơn. Khi đối mặt với nhiệm vụ mới, bạn vững tin và đầy lạc quan đối mặt, không ngại khó khăn. Hợp tác với các đồng nghiệp ưu tú, nên cả nhóm có khả năng hoàn thành nhiệm vụ xuất sắc. Nhưng không nên bỏ qua sự cạnh tranh ngầm giữa những cá nhân với nhau. Tuy nhiên, đừng vì thế mà phiền muộn, dễ ảnh hưởng xấu tới công việc chung. Tháng 7, Bạch Dương khi yêu, từng được xem là khó bị ảnh hưởng bởi lời ong tiếng ve của người đời. Nhưng không thể tránh khỏi có đôi lúc họ bị tác động khi xung quanh có quá nhiều người tác động. Đây là lý do khiến Bạch Dương cảm thấy bế tắc trong chuyện tình cảm. Đừng khiến bản thân mất quá nhiều thời gian cho chuyện tình cảm. Vì cảm giác mông lung, không rõ ràng. Bạn nên học cách để trở nên mạnh mẽ và trưởng thành hơn trong cảm xúc. Hãy chín chắn hơn trong việc suy xét vấn đề. Vì chỉ thực sự bạn mới hiểu được mình đang ở đâu trong mối quan hệ này. Những điều mọi người thấy chỉ là vẻ ngoài, hoặc những tiêu cực thông qua những lần bạn than vãn, kể lể với họ. Hãy có những quyết định sáng suốt. Tháng 8, những thay đổi của Bạch Dương tháng này tương đối chậm chạp, nhưng bắt đầu dần có những biến chuyển tích cực hơn. Nên thời gian đầu bạn hay u buồn, nhưng từ khi công việc suôn sẻ, tâm trạng của bạn cải thiện đáng kể. Trong tình yêu, Bạch Dương bỏ lỡ cơ hội của mình. Công việc của bạn khá tốt và vấn đề tài chính tương đối ổn định. Có thể có một số trở ngại liên quan tới việc học tập nhưng cũng rất dễ dàng để vượt qua. Sức khỏe không gặp vấn đề gì quá nặng nề nên nhìn chung mọi việc đều ổn thỏa. Tháng 9 của Bạch Dương không lý tưởng, mọi việc diễn ra không suôn sẻ. Bởi bạn luôn mang tới cảm giác làm việc không chu toàn, thiếu cẩn trọng nên cấp trên không dám giao cho bạn những nhiệm vụ quan trọng. Bề ngoài, Bạch Dương tỏ ra việc này không đáng để quan tâm, nhưng trong thực tế thì không vui. Vì mất cơ hội thể hiện khả năng của mình, bạn nghĩ rằng vẫn đủ khả năng đảm nhiệm các nhiệm vụ quan trọng hơn. Vì nóng lòng muốn thể hiện sự hết lòng của mình trong công việc, nên Bạch Dương có thể phạm một số sai sót không đáng có. Bạn nên bình tĩnh hơn và hãy cứ tập trung cho công việc, sẽ có lúc bạn được đền đáp xứng đáng. Tháng 10, học tập là quá trình tích lũy lâu dài, nhưng Bạch Dương nóng lòng muốn nhìn thấy kết quả, nên tự hỏi những khó khăn trong việc học tập cuối cùng mang lại điều gì cho bạn. Bạn nên nhớ rằng, việc học tập rất có giá trị, nhưng không thể học xong là có kết quả ngay được. Nên bạn hãy cứ duy trì việc học vì sẽ có lúc bạn sẽ nhận ra giá trị của nó. Tháng này, Bạch Dương không gặp quá nhiều trở ngại trong công việc nhưng cũng không quá thuận lợi. Tuy nhiên, bù lại, niềm vui trong lúc này là tình trạng sức khỏe của bạn được cải thiện đáng kể. Bạn không muốn cơ thể, trí lực bị ảnh hưởng bởi chuyện tình cảm nên mọi thứ diễn ra đều đều, không có thay đổi gì quá lớn. Tháng 11 của Bạch Dương, tình hình chung không được như mong đợi, đặc biệt là vấn đề sức khỏe. Có thể bạn mắc bệnh khá nặng khiến kế hoạch học tập và làm việc bị trì hoãn. Tuy nhiên, chuyện tình yêu của bạn khá may mắn, có thể bạn sắp bước sang một giai đoạn mới quan trọng. Nhìn chung, trong tháng này Bạch Dương ngập tràn hạnh phúc vì luôn có người ở bên hỗ trợ và yêu thương. Nhất là trong tình trạng sức khỏe không tốt và các công việc bị trì hoãn. Tháng 12, tình hình tài chính của Bạch Dương trong tháng 12 không được suôn sẻ. Trước tiên là trong công việc, do có quá nhiều công việc cũng như áp lực lại thêm trách nhiệm trong gia đình, nên tâm lý không được ổn định, dễ phạm nhiều lỗi trong công việc. Kết quả là có thể bạn bị trừ lương hoặc bị nợ lương. Đối với các nguồn thu ngoài, vì tinh thần không sáng suốt, mất đi sự nhạy cảm, vì vậy đầu tư thường không thành công. Bạch Dương trong tháng này nên tập trung công việc hiện tại cho tốt. Không nên cố gắng kiếm thêm tiền từ những nguồn khác vì sẽ có khả năng gây thiệt hại tài chính. Nhìn chung, trong năm 2018 Bạch Dương sẽ có một số biến động.
Vì vậy nên chuẩn bị tâm lý cho những thay đổi này và sẵn sàng đối mặt với những khó khăn sắp tới. Nguồn lịch ngày tốt. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.